cái số đồ này số đồ tao vào tao chạy rong share đồ này lúc share tranh chén là một cổng đồ cũng được xóa xử mong nhớ dạy TV thia nó cái số đồ này số đồ chỉ hai này tu lâu tu tao bao nhiêu thông cảm tu rong share đồ này lúc share tranh chén là một cổng đồ về lúc share nó dọn trong cái này sai tao mong nhớ dạy TV đến đó sự tăng đồ này cho số tông tiền cổ trâu này cho smart TV để dùng gì tao đi chú bé lọ sức để rong share đồ này lúc share tranh chén em cũng nhận Geena Cha hay xóa xử đồ này cho nó giờ lên đây cũng cho là một thả cho nó khó xóa xử su thiên nên nó tao hay địa ít nó tao cá kia sư thầu nhau đồ sa Gaza nhau nó sa đồ sa Israel thia và nên nó là cho Hamas và Palestine là khó cho đồ sa tí còn nó nhau đồ sa Middle East thầu và nên nó họ tên mình chịu sĩ cái nên bỏ thông là một thả cho khó hay điểm lẩu tao tơ trâu lú Baptist Church lú Hospital hồi tiệm Baptist Hospital nhau đồ Gaza giờ trời đi khăn tàu sư sợ trời tàu mua cái chi xía giờ chỉ hãy cho trong nhau tới cho mình cả năm mù trâu lưỡi lúc tới chờ sợ trời tàu một tàu chặn tàu cân cổ lý thiên này bỏ tội tây video tên tàu trời đi khó Israel tàu tra tàu tàu nó mà lỡ hay tiền lỡ mua evidence vậy lỡ mua năng qua bê thua thế lỡ mua nó là một hai cho hay tiền khó và này nó và lẩu tàu tơ là một tua trâu Lu Baptist Hospital nhớ rồi Gaza tàu mà chỉ cho Israel cho trời lý khăn tàu sư trời lý khó chú sĩ nằm mà hay tìa cho militant group này nó Islamic Jihad cho nó nhó trâu sát Gaza trời lý khó hay tìa lỡ mua lời chọn lẩu nó tua xa tua một trâu Israel thì xí mà họ tàu tơ vậy thì già một trâu lưu hồng mộng đó sư trời lý khăn tàu sư President Joe Biden trâu sát tới khi mình cả nó lọ nếu những tàu mua nửa khó xua là một hai tìa nhưng do lý cho Israel là một hai thiệp chỉ do khó thì Israel khó tua và này nó khó cho lo là không lậu tới mù trâu lưu hồng mộng tờ trời đi khăn tờ America khó US Intelligence là những tàu là một hai tiệt chỉ do Israel thiệt vậy sang National Security Council là những tàu là một hai tiệt là sai hiệu cho và này nó satellite là do cho imagery còn nó mà do lưu công thay nhớ phụ số hỗ trợ tờ nữa mà lỡ bỏ tàu hay tiệt trời lý khó imagery lỡ bỏ tàu này chỉ như hay tiệt ít khó intercepts là do trời sao lỡ bỏ tàu tàu nó mà chỉ do hay tiệt Israel tàu xa lúc cho lo để cho sai Israel nó mua cho lúc hồng mộng tàuแต่ชิมาcho Palestinians cho nên tàu cho thân cho thiệt chứ chống cho tới chờ nhau sát tị và Middle East tàu cho Arabs cho thân cho tàu lỡ nhưng chỉ một họ kể trong xe là những hay tiệt do Israel do lúc tới chờ Israel tụ chứ tụ nội cho tụ xa khó cho lo nó mua cho lúc hồng mộng lo lúc hospital tới sự và tàu bị sẵn tàu tôi chống nhớ cho sang Gaza trở sang tới sư tụ Israel Defense Forces mà do tụ sở kế Jonathan Conrukis do tụ sở kế cho và này Israel sát thì thấy là do sát tụ một trâu sát rõ tròn đó nếu hay tiệt trời lý khó evidence là do họ bỏ tàu khó hay tiệt bây giờ tàu một chữ xin tàu này chỉ dân do để nó chỉ và do hay tiệt Israel do lúc tới chợ còn đó do eco failed rocket launch mà hay tiệt lỡ xa lỡ lúc cho lon tàu và này nó lỡ cho Islamic militant group là này nó Islamic Jihad đó cho đấy cho hay tiệt lỡ xa này nó tàu tơ ấy tiệt một chỉ cho được họ chờ sức chỉ chờ để không tàu lỡ cho hay tiệt lỡ này nó chờ mua cho và lỡ cơ tàu ấy chỉ thả lon tàu cho và lỡ xa cho lon tàu auto Hamas cho operative mà cho Hamas là chạy tàu lù là mua cho là một xài mà lên tàu là một hai chiếc trắng hay tiệtเขา rocket launch là doเขาxaเขาcho lon tàu này chị nhưng do xa trên tàu ilu ở cemetery là ilu chế ilu ở này nó chờ sau đó cho tiếng này nó một phòng nữa do chế lúc hồng mộng tàu ấy thầu là tua không nó mù này chị chỉ mù chị thì liền mù trâu lúc hồng mộng xưa trời đi không tàu mua đại tape ở cơ tàu chọn tàu lù thiết họ sai cho hùa thay của số hỗ trợ thiên này chị nhưng hay tiệt trời li IDF là một sở chế là một hai số này chị nhưng hay tiệt còn nói do chỉ do và ít họ airstrike là do chỉ do đồ sa ở này nó Israel một trâu lúc hồng mộng tờ chị cho video sẽ đầu mua là một chữ sĩ chị nhưng và này nó mua là một tàu hai tiệt này nó nhưng do và Israel do cho hay tiệt này nó do trâu thì do gì xứ này chị và tàu này nó sẽ đầu và chỉ một cái trong xe hay tiệt Israel nó trời vô và này nó xa cho lo là một tua cho bay sẵn tàu tua thiên này chị do liên tới này cho US Intelligence lấy họ là một hai lý trả do trời sang tới xưa mà lấy cho US Intelligence mà do cho nhớ rồi sát tới khi mấy cả nó mà
đầu sa US National Security Council hay nó về hay thì con nó nhưng chỉ ở Israel nó về mấy cái tàu sơ tàu nên nó cho Israel tàu sang đóแต่ชีcho intelligence nhỏ tàu sa và Palestinians cho militants đó nhỏ tàu sa Gaza Strip nó về là những chân tàu hay thì con nó những nhỏ và nên nó và để rộng lon đó cho Palestinian Islamic Jihad cho vàแต่ชิมาเจอลีแต่ชินอดเลยจะ militants เลยจะตาต่อเชิง first investigation ยาวดีจ่าวิลีจ่าที่เตี้ยเนาะจะขนอจะต้องป้องจังแต่ชิยังลิงเตอร์เนี่ยท่องได้เชิญท่องหรือรู้ได้เชิญตีงได้เชิญไม่การน้ำมูโจหรือรู้ได้เชิญเนี่ยเลยสาเลยจ่าเสด็จมัวเก๋วันเนี่ยเนาะจงเชียเรามัวให้เตียเนี่ยเนาะย่ออีคอให้เตียอีตัวที่เนี่ยเนาะจะเชียเนาะยิ่งมัวเก๋กันเกาหลีไอ้เสด็จตื้อมูแต่ลูกหอมมองเตอเนnó chờ do và lý giá tên tới hay cho đồ khó thì không lỏng tới tàu tới năng tàu tuôn trong nó lọ sẽ để chủ sai của rong cho mà lý tới tệ rồi để cho thứ tiếp tục chào trở lý khẩn tới sư sai United Nations lại thì chủ một careful investigation chủ chơi phơi rong cho chỉ thành tới Israel là nhưng hay thì là mua tê video thì là mua và nó cho xua là cơ tàu lọ muốn cả cho mấy cả khó intelligence ấy gọi mấy cả mua hình nó sai của rong cho khóตัวลูกหอมบอกเนี่ยเรากาซาแต่ชิมาจ้องลูกได้เฉยน่าจะ Arab countries ลี Saudi Arabia Jordan Egypt United Arab Emirates ที่ Iraq แล้วยังมั่วชัวเต๋อแล้วลูกได้เฉยมัวให้เตีย Israel ยิ่งยอบเนี่ยเราจ่อว่าtàu sẽ chỉ là một tua lúc hồng mộng tờ nó chỉ trở lại khăn tờ nhưng do trong lúc đấy thời gian hành tiền tờ thiếtแต่ชิมาพาcho protester cho tua tờ trả nó chỉ nhưng do lỡ tua lỡ mua số hay tiền anti-Israel slogan nó mà do cho lù là cho tua thua để nó cho Israel lúc đấy thời chỉ giả li lỡ tua tờ trả nhớ rồi sát Lebanon Iraq Jordan Kuwait Egypt thiết Tunisia cho nói cho tích hợp sẽ tôi tạo trả trong căn cổ lý thiết để trở đi khăn nói đi bỏ tàu lên tới để on không nói nhớ rồi sao tích hợp mấy cả nó là mua sẽ được cho và này nói cho tôi luôn xài lùa một rồi cho thâu cho là lấy những một tạo trả thiết là một hai cho hai tiền mấy cả màเนี่ยเนาะว่าตัวเราต่อเราใช้อิสราเอลซึ่งนั่นหมายย่อลิงเดอร์มามีการจิตตัวเราใช้ปาเลสไตน์เนี่ยจะนั่งชั้นเดานั่นมาจะปาเลสไตน์มาย่อจ่อให้เดียเลยย่อจ่อว่าเนี่ยเนาะฮามาสจะเลยจ่อไอซิสเลยตัวเนี่ยเนาะจังที่เฉยโจอิสราเอลที่ตัวเสด็จในกิจแต่ฉันที่ลีว่าจ่อเราใช้ตีในกิจแต่ฉันที่มัวอ้อต่อจะยิ่งเสด็จในทุกตัวจ่าเทียยังลิงเดอร์เจ้านี่มันเราขอสอนส่วนจีตันได้นะเทียยังเจ้าเราหมดถาเจ้าเราขอเกย์ให้เจ้าเราใช้ว่าเนี่ยเนาะว่าจ่อnhớ rồi sẽ Israel thì Palestinian trong đó cho Hamas rồi sát tí President Joe Biden mua lù là một hai cho được khó terrorist attack nhớ rồi sẽ Israel nhớ lên tới nửa hai lù tranh chén rồi sẽ đợi thiết này chị cũng cho nên một trò đại video tan tới này chị cho nên muốn chỉ bây giờ tôi làm tôi luộc của bà đã cho sỏ sườn gì tận đây là trong đây sẽ đợi thiết. Good afternoon. You know, there are moments in this life, and I mean this literally, when the pure, unadulterated evil is unleashed on this world. The people of Israel lived through one such moment this weekend. The bloody hands of the terrorist organization Hamas, a group whose stated purpose for being is to kill Jews. This was an act of sheer evil. More than 1,000 civilians slaughtered. Not just killed, slaughtered in Israel. Among them, at least 14 American citizens killed. Parents butchered using their bodies to try to protect their children. Stomach-turning reports of babies being killed. Entire families slain. Young people massacred while attending a musical festival to celebrate peace. Women raped, assaulted, paraded as trophies. Families hid their fear for hours and hours, desperately trying to keep their children quiet to avoid drawing attention. And thousands of wounded, alive but carrying with them the bullet holes and the shrapnel wounds and the memory of what they endured. You all know these traumas never go away. There's still so many families desperately waiting to hear the fate of their loved ones, not knowing if they're alive or dead or hostages. Infants in their mother's arms, grandparents in wheelchairs, Holocaust survivors abducted and held hostage.
hostages whom Hamas has now threatened to execute in violation of every code of human morality. It's abhorrent. The brutality of Hamas, these bloodthirstiness brings to mind the worst rampages of ISIS. This is terrorism. But sadly, for the Jewish people, it's not new. This attack has brought to the surface painful memories and the scars left by a millennia of anti-Semitism and genocide of the Jewish people. So in this moment, we must be crystal clear. We stand with Israel. We stand with Israel. And we will make sure Israel has what it needs to take care of its citizens, defend itself, and respond to this attack. There's no justification for terrorism. There's no excuse. Hamas does not stand for the Palestinian people's right to dignity and self-determination. Its stated purpose is the annihilation of the state of Israel and the murder of Jewish people. They use Palestinian civilians as human shields. Hamas offers nothing but terror and bloodshed with no regard to who pays the price. The loss of innocent life is heartbreaking. Like every nation in the world, Israel has the right to respond, indeed has a duty to respond to these vicious attacks. I just got off the phone with a third call with Prime Minister Netanyahu, and I told him, the United States experience what Israel is experiencing, our response will be swift, decisive, and overwhelming. We also discussed how democracies like Israel and the United States are stronger and more secure when we act according to the rule of law. Terrorists purposely target civilians, kill them. We uphold the laws of war, the law of war. It matters. There's a difference. Today, Americans across the country are praying for all those families that have been ripped apart. A lot of us know how it feels. It leaves a black hole in your chest when you lose family. Feeling like you're being sucked in. The anger, the pain, the sense of hopelessness. This is what they mean by a human tragedy, an atrocity on an appalling scale. We're going to continue to stand united, supporting the people of Israel who are suffering unspeakable losses and opposing the hatred and violence of terrorism. My team has been in near constant communication with our Israeli partners and partners all across the region and the world from the moment this crisis began. We're surging additional military assistance, including ammunition and interceptors, to replenish Iron Dome. We're going to make sure that Israel does not run out of these critical assets to defend its cities and its citizens. My administration has consulted closely with Congress throughout this crisis. And when Congress returns, we're going to ask them to take urgent action to fund the national security requirements of our critical partners. This is not about party or politics. This is about the security of our world, the security of the United States of America. We now know that American citizens are among those being held by Hamas. I've directed my team to share intelligence and deploy additional experts from across the United States government to consult with and advise Israeli counterparts on hostage recovery efforts. Because as president, I have no higher priority than the safety of Americans being held hostage around the world. The United States has also enhanced our military force posture in the region to strengthen our deterrence. The Department of Defense has moved the USS Gerald R. Ford Carrier Strike Group to the Eastern Mediterranean and bolstered our fighter aircraft presence. And we stand ready to move in additional assets as needed. Let me say again, to any country, any organization, anyone thinking of taking advantage of this situation,
I have one word: don't. Don't. Our hearts may be broken, but our resolve is clear. Yesterday, I also spoke with the leaders of France, Germany, Italy, and UK to discuss the latest developments with our European allies and coordinate our united response. This comes on top of days of steady engagement with partners across the region. We're also taking steps at home. In cities across the United States of America, police departments have stepped up. Security around centers of Jewish life. The Department of Homeland Security and the Federal Bureau of Investigation are working closely with state and local law enforcement and Jewish community partners to identify and disrupt any domestic threat that could emerge in connection with these horrific attacks. This is a moment for the United States to come together, to grieve with those who are mourning. Let's be real clear. There is no place for hate in America. Not against Jews, not against Muslims, not against anybody. We reject. What we reject is terrorism. We condemn the indiscriminate evil, just as we've always done. That's what America stands for. You know, just over 50 years ago, I was thinking about it this morning, talking to the Secretary of State, the Vice President in my office. Over 50 years ago, as a young senator, I visited Israel for the first time as a newly elected senator. And I had a long, long trip, a meeting with Golda Meir in her office just before the Yom Kippur War. And I guess she could see the consternation on my face as she described what was being faced, they were facing. We walked outside in that sort of hallway outside her office to have some photos. She looked at me all of a sudden and said, "Would you like to have a photograph?" And so I got up and followed her out. We were standing there silent, looking at the press. She could tell, I guess, I was concerned. She leaned over and whispered to me, she said, "Don't worry, Senator Biden. We have a secret rep in here in Israel." My word is what she said. We have no place else to go. We have no place else to go. For 75 years, Israel has stood as the ultimate guarantor of the security of Jewish people around the world, so that the atrocities of the past could never happen again. And let there be no doubt, the United States has Israel's back. We will make sure the Jewish and democratic state of Israel can defend itself today, tomorrow, as we always have. It's as simple as that. These atrocities have been sickening. We're with Israel. Let's make no mistake. Thank you. Unison 也被某一种音乐节，莫音乐节切铁鼓，谁都得是那个，莫播做音乐节要好 Unison 喏，我呢要谁都好你都说动，只要 Apple 和 Android 谁都单错 ，download Unison 得是那个，都呢叫说动 TV、Roku、Fire TV、Apple TV、iPad， 莫音乐节导航，都呢谁 subscribe 弄那个，要可以够$1一里都是，莫叫音乐节，谁到谁多谁路打天到。样子，这样好的，落晒到容易行，莫音乐节切得做力 ，subscribe 但是那件，同你个睇，整天一差一台 DVD， 蒙 USA TV 落nhau好拿的是 ，Unison 里音乐节有谁知道nhau到你开窍哩，主要nhau就好 ，Unison 公告声 ，subscribe 弄那件，一里一个$啦是，莫播做音乐节nhau好 Unison 喏 ，download Unison 靠 app 就你叫手动贴 TV 但是那件。Xov
trong xem tàu này trời nhớ được cụ thể là cái trong tàu này sợ đậm cho nên khó lo này chỉ cú giờ Geena Cha hay so sánh với phong nghệ TV cho nó cái trong tàu này sợ đậm nhưng mà cụ cho nên một khó so sánh gì tận đây là thiệt tại vì nó kia xứ cho nó chứ nhớ được sát Congress tới tàu lù lò muốn tới sát Biden administration cho thấy cho là một hai tiền để nó Friday để nó lấy cho tàu e-ball package lấy cho e-contact tuân cả đồ sát Congress ấy cho thọ li ở châu cho bill cái nhiên là một cho Ukraine thiệt một lâu cho bill cái nhiên là một ba đồ sát Israel thiệt Taiwan thiệt một đồ sát Mexican border đồ được họ chế tê đồ sát tê cho mấy cái là một đồ mấy tê đồ li contact sư cho congressional Republicans cho sở chế nhớ đồ sát Congress lỡ mua ít kho vậy hay này nó chỉ cho sát thâu hay cho đồ sát mỗi nhiều một đồ sát Ukraine lỡ kho là chỉ cho sát thâu đâu hay tiền mỗi nhiều tàu bộ lên tới một đồ Ukraine mà hay tiền bé từ xa một chữ sáu sang non tàu thâu một đồ sát Europe là đó là khăn tàu xưa bé sáng nhân tàu bộ lên tới một thiên này chị bé hay cho đồ bé cho khổng đồ sátที่America nó hay cho đồ cho một chữ bé mua cho đồ sátที่America nó thâu lợi này chị xa có bỏ hay tiền mua cho nhiên là muốn cả đồ sát yếu chủ một yếu khổng là một đầu bé sátที่America nó thiệt đó là khăn tàu xưa cho Republican lỡ hay tiền nếu nó do hay cho đầu Ukraine là một đầu Israel nó chỉ do ý khó và nên nó mới cả thâu đầu thâu lợi đó là khăn tàu sư nhau rồi Ukraine bây tôi muốn cho lịch xa chỗ chi billion hay cho rồi cho military humanitarian là financial aid một cho Ukraine đó là khăn tàu sa Biden administration lấy hay tiền lấy xa có bỏ tàu Congress mua lấy ý của billion nha rồi nó Friday nó đó là khó và lấy xa muốn tới gọi là shi thả gọi là shi hậu xanh rồi sang tàu nữa nè vì tiền nó Wednesday ta nó sức Biden tàu cho lưu hay tiền mua ý của Lan nó muốn gạt ra US funding muốn cho ra Gaza ấy nên nó muốn gạt ra lu West Bank để cho lịch khám tạo sư hay cho ra và nên nó và cho ra Israel muốn cho và ra Palestinian là lu tới cho Gaza này vậy tại vì nó muốn cho lịch bé tiếp lâu bộ tụi tin hàng đầu tua có ở thiết chi bộ tụi nhớ ra Gaza chỉ thầu Hamas là muốn nên nó sợ chế tua lu cậu thì tôi mình thi xa rồi lu trong nàng cậu bé nó họ nói cho nó bao nhiêu sĩ cho Gaza họ do hay cho cái nhóm cái hồ Israel là chế Israel một ít hạ bao bùa tụi tin hàng đầu tụ hợp bé thiết chip bùa tụ là chế trong mò nhớ rồi sao Israel ta xin nó những nhỏ ít họ trở nên nó cho nhớ rồi sao tí thiệt một đi trả rồi sang đâu hay cho rồi cho nhiều một sau nữa là chế ta rồi nó Friday này chế bé họ mà cho là một chance gì rồi next day rồi họ so sánh gì tận đây nói giờ bé cho là một thả cho này chế thả cho rồi bé sao thì chemical này thiệt hay cho rồi nhiều PG&E là Pacific Gas and Electric là sáng đông tới một đôi lúc sáng California nó hay tiệt là sáng muaของcái phải phá tông chế cho sở đời cho bé sáng vì hay tiệt làวันนี้nó sử dụng tàu thầu hùng lợi cho sát PG&E hay cho tàu nhớ rồi lúc sáng California nó giờ là sáng bỏ còn nó chứ bỏ rong hay tiệt lấy những cái năng của opposite tàu ý lúc trẻ cái gọi là thiết tàu nhiều nó vì hay tiệt là yếu chủ tàu chỉ nhiều nó mù vì điều nó kỳ thiếp chỉ ta đến đó lấy cho wholesale natural gas rồi cho gas nó lò yên hay tiệt kỳ là thiết này kì là sáng muốn gì tàu sẽ đợi cho chỉ ta đến đó lấy hay tiệt muốn cho đi ót thiết ý bộ mày lấy xã gò hay tiệt có ót thiết ý bộ mày đó lấy mua cho sở phải phá khơi ấy mua cho hậu ác ấy chỉ xong mua cho sở cho và nó bà ấy ô linh tàu này chỉ thì lịch chơi tàu hay tiệt gọi chỉ cho mua cho cú nhía là do cho bà nó tàu trải ô tàu cú nhía tàu tê trong thế hạ tên tàu này chỉ là sao muốn cái gì là một sĩ đâu cần tàu thiệt chỉ tại sao tụ commissioner sở chế này nó hô hay tiệt Summit Singh nó do tụ CEO the PG&E đó nếu hay tiệt sa California Public Utility Commissioner đó lỡ sĩ thả ta sẽ vô lý trả cho vì tiệt sở địa chủ tàu bỏ rong nữa mà thì liên hệ tàu khoản năng của opposite đó thiệtแต่ชิมาตูเชื่อเจ CEO ใน PG&E ว่าสิ่งแต่ยี่ให้เดียเชื่อเดียจู่ต้องมั่วเนี่ยเรามั่วเช่าเรามั่ว invest เราจะโปรแกรมเราจะให้เดียชูชีนี่น้องมาที่เรียกว่าเตาเทป้าเตาตัว PG&E ก็ที่เรียกว่าเนี่ยเราเช่าเตาก็ให้เดียชูเช่ามั่วกุ้งเนี่ยที่ว่าเตาเนี่ยเนาะเราเชื่อเดียมั่วเขา safety ก็รองเราจะไปสั่งน้ำมาที่เรียกตอนเย็นเราคนเตาก็สาธอจะไปสั่งเช่าเราสั่งได้เทียเนาะแต่ชิมาเชื่อเจเราจะ customer advocates เราจะเชื่อเจเรา PG&E lỡ tao muốn số là một thế hay tiệc đây rồi ý lúc trẻ nên là sư chơi cơ lỡ chủ tông gì đi chỉ cho đồ là
trâu lỡ đại và này nó gây phải phá chỉ là năng của opposite nó là bị xả đi hay tiền có đại biểu tuần không nói chỉ bùa đô lá này gì năng của opposite chỉ có sự tôn chỉ ít bùa cậu đô lá trâu có đại gây phải phá thế chỉ một bóng đi trâu bùa cậu á họ giờ có chọn biểu ít phá tin tưởng này chỉ yên chỉ cho được chỉ trâu bùa trâu lời thiên này chị nhưng một bóng đi bé blow phá trâu hay tiền gây phải phá còn cổ xứ này chị nhưng giờ ít họ tụ lên năng của opposite nó chỉ trong còn đầu thiên là mà nhon tới có đại và này nó gây phải phá có thể tàu là thể trang thiên chỉ do linh đạo cho đời chống nhưng hay tiền nên nó ít cho bỏ rong ít cho chỉ bỏ rong thiên ít tu cứ đi cho họ để carry Mosani nghĩa tu attorney tu cứ đi cho sở chế cho utility reform network cho sở để cho bê sản cho ít lúc cộng hậu nếu hay tiền do có một thả cho gen gây cho sở đời này gì khó nhiên là những tàu cơ thầu lợi này nó trở lý sản nóซื้อยิ่งcho ít khó pigeon ít bỏ rong hay tiền là do mua là khó hợp phía đó khó safetyแต่是嘛要有个说的挺难个 opposite 呢，也影响一个到lợi有了冇害个被成到體育看到，也或者是 share 了的 CPUC 個說的是他個是後生呢嘅，嚟也個主動有他一種指到一個 meeting 當地呢有錄個，一年都問題我到錄從我盤能個背呢，嚟是他sẽ理解呢被嘛將指到身到到呢是來聽，然後所選指當地呢聽要被他做呢嘅做嘢呢將呢諗到被攞到 Fresno 呢。Fresno Mayor Dyer 到了冇係啲，但是呢是要到沙 Southwest Fresno 呢 ，City of Fresno 到能夠一蘭就不易就被切到不下到啦，就呢呢落個我到一個 J 就做嘢要到沙 Southwest 呢 Northwest 它指 Northwest 的嘛，要沙我呢就做冇就呢沙北我少冇到沙 West 冇到沙地咯。nó chỉ sẽ đợi nhớ đồ sa Valentine giờ một đồ sa đợi chỉ sa Northwest nó nhớ đồ luôn trong Fresno nọ chỉ còn nó lấy một tiền về để the Welcome Home Project trở lại khăn đó xứ lỡ công tiền cho City of Fresno theo Valentine Ranch lúc công học Valentine Ranch cho lúc công tiền đó cho City of Fresno chỉ lấy một cái như là một uất chế chỉ lấy uất cả tàu chua chậu y nó y home units nó one bedroom là y home bự nó này nó trâu chó bé sẵn hay tiệt con thì họ lựa qua là do có một cần tạo này do có chọn nhẹ này chỉ là mua cho trẻ nó đâu có nhỏ trở lại khăn tạo sư Mayor Dyer nhưng là một hai tiền trong xí hay tiệt State of California cả mỗi cho nhiên là một bát cháo trâu chó và này nó tốt hơn xài lúa là do chó lúa giờ pi là lúc nào một tòn đây thiết còn nó giờ ít kho là một cháo cọ ba hay tiệt cọ bé chỉ xong mua cho nên homeless là cho nên bự tạc kế tên tạo thiết này chỉ còn nó giờ ít kho project là ít khó dùng các gọi lý thiết tàu khả năng của Iran là một vào chế cho sáng Northwest ở bên trong Fresno nọ để cho nhiên đó lon the State of California Department of Housing thiết Community Development nó có số sản dây tại đây là thiết cho nên một thả cho nhớ rồi Texas vì tiền tranh tranh cho nó hay cho rồi sẽ được tua lì tích hợp tuôn cả rồi sa tích hợp mấy cả nó tu Governor Texas nó lúc bây hu Greg Abbott nữ tàu mua họ order là hai tàu cho State National Guard hay tiền lấy chủ tàu mua để sát chia tế ở nhớ J Texas Mexico New Mexico đó ấy chủ tàu cho số bỏ lâu nên nó mua số tàu cho chờ và cho năng tôi nhiên cả rồi sát tế cho mấy cả nó trở đi khăn tàu sư cho National Guard nó chỉ lấy chủ tàu mua cho số bỏ lâu nó mua Thái ở nhớ J là Sunland Park New Mexico chỉ do sở đường ca cho nên tua nên ca chỉ tàu một trâu này nó New Mexico này chỉ là thiên ca chỉ tàu là một trâu sát El Paso Texas thiệt chỉ do giống nhớ trâu New Mexico nó mà mua chơi ở ca Mexico tôi ca trâu New Mexico này chỉ là mà ca là trâu sát Texas nó chỉ trở thành tàu xã cọ mua cho và số bỏ lông nó một Thái thiệt trở đi Governor Abbott hay mà hay để cho Thái nó mà cọ một Thái ấy cọ này nó chỉ chóp bú cho tua lưỡi tích hợp tua thì lớn ca tua dùng gì thiệt thế liên ca chỉ tàu Mexico một chỗ New Mexico trở lại khăn tàu mua Thái liên đại chỉ còn năng tôi trâu rõ thiệt chỉ sát Texas National Guard lợi thiên đại tiệt lợi dân bỏ tàu hay tiền năng tôi chống thầu lượng ca tôi săn tàu chỉ là từ xa ít choวันnày nó National Guard một tí Thái ở Mexico tàu sát tích hợp mấy cả nó ởวันnày nó Horace Mexico chỉ thầu lú ở liên tới vấn thiên năng có blow là một trong tài sản nó lợi này kì giờ thấy liên tàu xe học bùi một sáu cọ
nên họ tua chỉ trong hàng thiên cọ hay địa ý cho họ tua trâu rõ thiên nó một đi chợ đó sang tờ bên mày chọn gì đó nên sẽ giờ hiện tại của cha nên mình chỉ sẽ giờ tôi là tôi là ít biết là cũng mà đã cá lò thiên chỉ xong rồi thì ít biết cái là sư cụ đã cá lò lợi trong hiện tàu đã cá tàu tuần gì này nó nọ thiên của hiện chỉ là lý giá là mong insurance agency bên tôi khi tàu bắt đầu ít cho bồi cho lọ lợi bên một life insurance đầu này tôi lâu tôi hùa hôn xe thiên tôi mua mỏ một đầu tôi chỉ mua mỏ lì chỉ tăng tới bên một insurance call mỏ thiên insurance này cho check rồi này tên va tên chế hôn xe thiên chỉ hai lúc chế này yếu lấy hai lúc chế này sau chỉ tăng tới bên một insurance đầu này cho khử hôn xe mua woman's comp thêm mua insurance đầu này cho go thiên nên lưu motorcycle ít trả này họ cho nên nhẹ chạy chỉ đang tới bên một lựa chọn insurance here chỉ thâu xe đề nguyên chỉ là lý giá của phố tàu hay tiền còn here life insurance here nhà insurance tư nhưng họ ý nhà hay tiền của chúng tôi chỉ sẽ được trong khi mà lý do thâu xe đề hữu cú nguyên chỉ là lý giá từ chỉ chua bé ý bé chua gì đâu của mà lý ba này现在呢，这样的古天那个也上着那啥的，好少是那古叫你木头沙的条老主天，nhớ cho viên can cho cho nó chủ yếu khó sĩ thả ta khi hay để yêu ô lý gia thế sáu tàu lúc đấy chờ tu sau chế tu sau đó một sĩ thả do viên can tu này nó mayor là do tu châu mường asap pan thong do tu sau chế tu cho thôi cho thiết tu cho bê sạch là do cho sát địa private sector nó mà do cho lan lụa tên đó là một sĩ thả cho đó sát economic thả cho đối chờ cho nhiều tiền của đó sát hay thì cho nhiều chỉ mong kỳ không kỳ thông lợi dụ đi trả thế sáu tàu rồi sẽ đợi thiệt chế trợ đi khẩn đầu sư sở chế tua cho năng chống rồi sao là tham bản thiệt họ cho business sector cho nên là lan lụa là tua tan thời rồi viện cả là một sĩ thả chế trợ khẩn đầu này lỡ sĩ thả cho anh chị lỡ sĩ thả nhớ rồi viện cả nó chế lỡ thả cho nó khỏi inflation nó do hay thì khổng chế gây có rising exchange rates mà hay cho nó khó này nó muốn nhiều bảo này dạ nhiều bảo này nó muốn gây là chỉ muốn gây chỉ ta lên thả cho rồi cho high prices of goods here và thả cho rồi cho khổng mua đó cho khổng mua rồi hay tiền nhớ rồi sao tới cho nó chuột nó khổng kỳ rủ là sếp giờ khổng kỳ rủ này nó ý kịp nó làm mù ship bảo nhiên nó tàu trăng hơn này chị và tàu này nó cho nhiều chỉ muốn gây đó sao tới cho nó chuột here giờ trâu đi tại nó xử lý ở Viên Chăn Institute for Social Economic Science Inflation lỡ là một thảm mà lỡ hay tiệt yo có tàu ấy có sáu tàu lúc đấy chờ nó gì bây giờ chủ tàu tìm một xã hay tiệt cho bây sẵn xã lý giải giờ bây chủ tàu bảo rồi lúc lư cho họ kể xã cho sát psychology cho tin năng cho bây sẵn chỉ ta lên đó bây yo có cho khổng yo rồi lúc đấy chờ tuôn ca cho sát đấy chờ lo chùa này gì bây giờ chủ tàu này nó mỗi thu cái tệ là bây chủ tàu charge lại thiệt có cho khổng đi tới chờ tua có tôi chờ đùa chỉ do linh tờ nên chỉ bây giờ chủ tàu chơi bây giờ tính năng cho bây lúc tới chờ nó hãy cho khổng qua cho lúc tới chờ lo chùa lấy cho domestic products and services này cho họ nói mà do cho thì nhớ rồi lúc tới chờ giờ chủ tàu chơi cho tính năng trong cả đồ sáng lan luận tờ chỉ bây giờ chủ tàu họ cân cầu nó mà bây giờ chủ tàu sẽ được ship còn share này nó sẽ được làm một mỗi lúc số hay cho chơi lựa cho nên người ta chờ tua ở tua là cho nhiều rồi sao tới chờ nó mà tới chờ thế vạn mang thiên à cho nói cho lù là một sĩ thả được khó chú trọng nhất rồi sao Viên Chăn chỉ hay sao rồi cho manufacture rồi sao domestic goods mà do cho năng ua cho khổng mua nhất rồi sao tới chờ là chuẩn tờ nữa mà nhưng do ít khó sẽ được yếu chủ hay rồi lợi tiền sẽ được yếu chủ ua cho khổng nó tàu lên tàu nữa đó hay cho đấy khẩn đó nó chưa chủ tàu chơi nó mà thế là một tàu giờ là một sĩ thả cho nó săn nó chỉ do đó nó chứa chủ tàu chơi thiệt hay điện cho phải pha một trâu sẽ được cho bê sản cho vắt trên nó chứa chủ tàu muốn cho phải pha nâng kỳ thiệt chỉ ta đó hay cho trâu sa irrigation theo agriculture nó gì cho phải pha một trâu cho chế một trâu sẽ được xí trâu liệu tê tiền của một trâu cho la lụa nó gì xã còn nó chứa này nó mua cho phải pha nó cho có kỳ thiệt mà thế chơi tàu hay điện giờ
bố rồi cho biết sang uo cọt lấy thêm luôn nu thia là do bố rồi cho biết sang cọt là uo khổng tao lên tao tôi lúc tới chờ này chị nên tới chờ thì liệu vạn mang thia là cho lù nói như là một xí thạ chỉ mua đi trả rồi sáng tới lấy tí đi trả nó bé mà cho gì rồi nên sợ đời thia rồi có sáu sự gì tận tên này thia giờ ít có sáu sự cho nó một thà cho hay tia Thái to Prime Minister chia ta xin nó Sarita Tavasen tao chờ và này nó Vladimir Putin hay tia gọi lúc xong nó nữ yếu chủ tao tuần gì tua sai tới chờ Thái thia tua cổng tề cổng xuyên đó tao Thái lúc tới chờ vì hay tiền nữ tứ plan hay tiền nữa mù sai chùa nhá la lúc tới chờ Việt Nam nó chỉ nữa chủ tao tua rồi sai tới chờ Thái thia này chỉ tu Prime Minister tao chờ nữa trở lại khán giả xứ Russia chỉ thầu và này nó nữ là một danh lúc tới chờ Ukraine và cho lúc xí hơi tại chỉ nó này chị hãy cho lúc tới chờ hãy cho sát international này chị sau đó cho tới chờ lo chị lợi dân hay tiệt cờ này nó phong dư trong nữ lúc tới chờ ở chi thầu khó tới mạng trừ sĩ là mà chị nữ cho phong dư là cho allies nhà nó cho tua nữ to này chị dân cho trở lại thiên này chị hãy cho sát international crime court lúc sản và thông quan tung tới này chị lợi dân muốn tông tới trừ sĩ hay tiệt lỡ bỏ tàu Vladimir Putin tạo một trò lúc tới chờ tư nè mà lỡ vô chủ tàu muốn nên tệ cơ vì hay tiệt nữ do tù này nó cho chạy tàu và này nó hay cho đồ xa và tránh tích hợp lỡ và này nó nhia tàu và cho và mình nhua dầu tàu lên tàu chống tàu nhỏ đồ xa Ukraine là do Ukraine cho mình nhua nó mù nó dài mù nhỏ đồ xa Russia lỡ nữa đó chỉ trở lại khăn tàu xa International Crime Court thế là tàu cho chạy hay tiệt giờ mỗi khó arrest warrant tàu Vladimir Putinแต่ฉันไปหายลินเดอร์ในเจ้าหน้ามุดชื่อจะได้เชิญต่อเจ้าหน้าเตยหนึ่งเนาะแต่ฉันมาไทยเตยเทียนยันลาเตยcho tới chờ nóในเจ้าเลยchỉ còn tiền cho là vìแต่เลยcho tới chờ mẹเจ้าเลยchỉ còn tiền cho trâuเลยซาว่า ICC Rome Statute นะมาก่อนcho tới chờ loเจ้าchờเลยขั้นตอนในเจ้าเลยยิ่งว่าในนอว่าจีมูเจอตัวตุกใจต่อในเจ้าย่อtu president sau chế trong Russia Vladimir Putin cho tôi thái tế nhà là tế tên là chỉ mua ít khả năng mạnh trận tàu tôi phong dương cho lúc tế trận tới thiệt chế Sarita thế Putin có xin chỉ tỏ China's Belt and Road Forum khả năng giờ khó sĩ thả cho trâu khó ua này nó ua chó ua chế ua lâu này nó mù thông trâu xa ua Asia lúc tế trận tới chuyện gỡ sĩ thả ta chuyện gỡ thả cho đồ khỏi thì chủ sĩ cùng xia hay cho đồ cho và sĩ cháu đồ tới chờ rồi đồ cho khổng yếu đồ có tới chờ mù đồ cũng tới chờ lò xa hay thì này nó và trade thêm mù đồ culture này chị ở này nó vô sự tàu là một sĩ cùng xia đồ sáng tới này chị President Putin nhưng hay thì nữ nhẹ Phuket cơ đi thiệt nếu riêng tua đùa tàu Phuket tàu vacation tên là thiệt nó từ Prime Minister tàu mất số lên nó lò mù đồ sơ đợt chỉ trở lại khăn tàu lấy tàu cha tàu hay tiền Putin riêng giải tàu hay tiền nữ accept nữ hay tiền nữ riêng tua một số sát tích thay tàu lưu trong nóแต่chỉ cho tàu kia hay tiền này nó lưu vẫn thi tư sự là chỉ mua để trả đồ sáng tàu nó mà bé mà chọn gì rồi next rồi theo nó có số sự gì tận đây này theo giờ ít có số sự nhỏ tàu xa và này nó Iraq sát tích America nó hay tiền nó giải tàu Operu drone ở bên drone nó nhớ rồi Iraq từ Pentagon là một chat tờ nó mà hay tiệt lấy xa cho drone nó cho hồi tiệt aerial drones nó mù cho Mecca cho thác hạt nhớ rồi sao Iraq ta chỉ nó chỉ trở đi không tới xứ sai US Force là hay tiệt một bên drone ra một cho Iraq nó chỉ mua ít lúc một trong đó off hạt chip của tụi cho American troops cho thác hạt đó nhớ rồi ít hot station nhớ rồi này nó sai Iraq đâu này chỉ lấy giải tàu cho drone nó chỉ trở thành nó mà do lòn để sai US Central Command làm khi nào cho bay lòn để Pentagon lọ chỉ nhớ rồi sai Western Iraq nó chỉ này nó American military là cho thác hạt đó mua all drone ya tua trong phần tàu này chỉ là này nó mua ít lúc tua giải tàu này nó tơ tả lợแต่ชิมาลูที่อ้อในเจเลยจัวตัวโตหนึ่ง damage หนึ่งเปียซื้อในเจจีมัวตื้อตัวเลยจ่าเต้นเต้าแต่ชิมาเย่งไฮเดียเนี่ยเนาะวัวเตาวัวนอนจ้องมินจีเต้นเต้าซื้อเจเจอเลยเขาน้อยยี่ห้ออีคอไฮโดเชอร์ตันทอไฮเดียมัวตั้งเหมือนย่อโดชาเนี่ยเนาะวัว Middle East ในชาติจะไม่การมัวย่อจ้องเทียเลยย่อจอถ้าหากเลย station โจเลยรู้ที่เฉยวีเดียวัวจอโดชายูเครนนะแต่ชิเนาะhọ chủ sĩ đó sao Israel thiên này cái Pentagon những hay tiệt trở đi cho tấm bằng chủ sĩ nó này cái con nói cho ít khó
cho tha hạn thế đấy cho mình cả nó yếu chủ khi bón chơi thìเขาmua ấy nhớ rồi ítเขาthì heightened alert là có báo tàu hay thì bây giờ chủ tàu monitor cho cả cho tấm mạng nhớ rồi Iraq thế nhớ rồi sang Middle East đi ấy có thì Thái bây giờ tha hạn có chỉ xong mua tấm mạng rồi cho bây giờ chỉ xong mua tấm mạng nhớ rồi sang Middle East là xin nó họ nói cho so sự lòn đỡ cho sát Pentagon nó là một sát tự trong hôm nọ cho nên chỉ cũng có so sự là một sầu đi nói trong share rồi nên lúc share chẳng chẳng là một cổ được còn so sự đến phong nghe TV thế John trong hay thế phong nghe TV nên trong TV tí trong TV thế nên sai tàu thông can tàu nàng của boss một nhà nô rồi bây giờ program chỉ nên sao báo thì bây giờ nhóc họ tư nên sao báo hay thì tôi đi trả tên tàu nên tàu xa rồi này nó tên tàu tôi bây là bây chat tàu nên tàu tan cho thiết tan đi tàu nó là nên mua mong tu share có bây mua chat tàu nên phong nghe TV nó là bây mua lúc share trong mong tu share thế bây mua program cho liền bây giờ mong chẳng chẳng bây giờ là tôi interview bây giờ program thếแต่ชินยอนโจนี่จะต้องใช้พวกนี้ใส่ทีวีนั่งกับรถสมองชาโน่อีโน่เราไปหมดอีคอโปรแกรมนั้นเต้าอยากตัวนี้นะเจ๊ไปเป่าตาลีนะเจ๊ยงยี่ใช้เซอร์จูเราหมดตัวนี้จะ smart TV นี่จะสอดต้องยังนี่จะของย่อตัวบ้าตัวเจ๊อย่างนั้นก็ยังส่งตัวนี้เซอร์เดอร์จีเป้าจูน่ะหูไปตัวสอดต้องจีจัวเปล่าจัวเตาส่วนตรงนี้ตัวสอดต้องเต่ายังพวกนี้ใส่ทีวีรู้ว่า station อย่างนั้นก็ยังส่งตัวนี้กูยังจีน่าลิจ้าให้สอดสื่อตัวนี้จนหุ่นหน่อยนักก็ยังส่งไปมาแล้วก็ชินจีดัว